Chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau bước sâu vào những cánh rừng rậm sương mù của Việt Nam thời chiến. Chúng ta sẽ cùng giải mã một câu chuyện có thật cực kỳ hấp dẫn, nơi mà chấn thương tâm lý từ chiến tranh va chạm mạnh mẽ với những hiện tượng siêu nhiên. Nói cách khác, đây là một minh chứng rõ ràng cho thấy bom đạn không chỉ để lại những vết sẹo trên mặt đất mà còn cày xới sâu vào cả thế giới tâm linh nữa. Thử hình dung thế này nhé. Đó là một ngày mùa xuân năm 1993. Một người nông dân đang trên đường ra đồng lúa thì... đột nhiên ông ấy sững người lại. Ngay trước mắt ông, giữa thanh thiên bạch nhật, là một ảo ảnh chân thực đến rợ người. Đó là người vợ và các con của ông. Không phải một giấc mơ êm đềm hay mơ ảo đâu nhé, mà vợ ông đang ngồi trên tảng đá, lườm ông với ánh mắt vô cùng oán trách, còn những đứa trẻ thì sợ hãi nép chặt sau lưng mẹ. Phần 1. Những linh hồn trên đường. Được rồi, chúng ta hãy cùng lật lại hồ sơ câu chuyện kỳ lạ này, quay ngược cỗ máy thời gian về sự tàn phá khủng khiếp của chiến tranh Việt Nam để tìm hiểu cội nguồn của nó. Khoảng cách thời gian ở đây thực sự là một điểm đáng suy ngẫm. Quay lại năm 1968, một thảm kịch kinh hoàng đã giáng xuống gia đình này. Vợ và ba người con của ông bị sát hại, toàn bộ nhà cửa bị thiêu rụi hoàn toàn trong một cuộc tấn công vào làng. Vậy mà, đùng một cái, 25 năm sau, vào năm 1993, ông lại đột ngột phải giáp mặt với những linh hồn đang vô cùng giận dữ của họ. Câu hỏi đặt ra là, tại sao lại là lúc đó? Chuyện gì đã đánh thức họ sau chừng ấy năm? Điều đó đưa chúng ta đến phần 2, tín ngưỡng về những linh hồn lang thang. Để thực sự hiểu được hiện tượng này, chúng ta cần tạm lùi lại một chút và nhìn vào gốc rễ văn hóa tín ngưỡng cực kỳ sâu sắc của người Việt. Trọng tâm của mọi chuyện xoay quanh khái niệm về ma. Trong văn hóa truyền thống, đây không chỉ đơn thuần là những bóng ma dọa người như trong phim ảnh đâu. Nó đại diện cho một nỗi sợ hãi tột cùng về việc bị chia lìa khỏi quê cha đất tổ khi nhắm mắt xuôi tay. Khái niệm này cho rằng nếu ai đó qua đời mà không được thực hiện các nghi thức tang lễ một cách đầy đủ tại quê hương, linh hồn họ sẽ bị nguyền rủa, vĩnh viễn phải lang thang trong sự đau đớn và cô độc. Thực sự thì, một đám tang tử tế không chỉ là thủ tục làm cho có, hay chỉ để người sống yên lòng. Nó là một nhu cầu sống còn trong tâm linh để ngăn chặn sự đọa đầy vĩnh hằng cho người đã khuất. Những linh hồn không được chôn cất này được cho là vẫn vất vưởng ngay sát nơi họ ngã xuống, và lối thoát duy nhất, sự xoa dịu duy nhất của họ chính là việc người thân còn sống liên tục nhớ đến và thờ cúng họ vào những ngày giỗ. Hãy giữ chi tiết này trong đầu nhé, vì nó cực kỳ quan trọng để hiểu được cách mà tâm linh bị thao túng trong thời kỳ chiến tranh. Và thế là chúng ta bước sang phần 3, vũ khí hóa siêu nhiên. Các bạn biết không, quân đội Mỹ thời điểm đó đã nhận ra sức mạnh khủng khiếp của niềm tin tâm linh này ở Việt Nam và họ quyết định biến nó thành một thứ vũ khí chiến tranh tâm lý rùng rợn. Mọi thứ bắt đầu trở nên đen tối ở điểm này. Quân đội Mỹ đã thực sự tạo ra những cơn ác mộng nhân tạo. Họ chế ra một đoạn âm thanh ớn lạnh gọi là cuốn băng ma số 10, với những thông điệp gào thét rùng rợn như thế này, rồi phát nó thẳng vào giữa những khu rừng tối tăm. Mục đích, đơn giản là để gieo rắc sự kinh hoàng tột độ cho lực lượng đối phương. Toàn bộ kế hoạch này có tên mã là Chiến dịch Linh hồn lang thang, một chiến thuật quân sự được tính toán cực kỳ bài bản. Đầu tiên, họ thu âm những giọng nói rên rỉ, bị bóp méo, rồi lồng ghép chung với thứ âm nhạc đám tang Phật giáo nghe rợn tóc gáy. Sau đó, họ dùng trực thăng bay lượn trên các tán rừng vào ban đêm và xả đoạn băng này xuống với âm lượng lớn nhất. Bước cuối cùng, tất nhiên rồi, là tước đoạt hoàn toàn giấc ngủ của đối phương, khiến họ hoang mang và bị đẩy đến ranh giới của sự suy sụp tâm lý. Xem xét điều này, các bạn sẽ thấy một sự tương phản vô cùng khốc liệt. Một bên là khát vọng tâm linh thiêng liêng và nguyên thủy nhất, mong muốn chôn cất tử tế để xoa dịu nỗi đau của những người thân yêu. Còn bên kia là một sự thao túng lạnh lùng, một chiến dịch quân sự cố tình chế tạo ra những tiếng la hét giả mạo để bẻ gãy tinh thần con người. Thực sự mà nói, đó là một ví dụ tàn khốc về việc biến một truyền thống văn hóa tốt đẹp thành một công cụ chiến tranh tàn nhẫn. Điều này dẫn chúng ta đến phần 4, tiếng vọng của chấn thương thời chiến. Vượt ra khỏi những hoạt động thao túng tâm lý có chủ đích, bản thân cuộc chiến dường như cũng bao trùm lên toàn bộ cảnh vật những hiện tượng dị thường, khiến bất cứ ai tham gia cũng phải lạnh gáy. Lấy ví dụ về tòa nhà quân sự nổi tiếng ở số 727 đường Trần Hưng Đạo, Sài Gòn. Tòa nhà này xây đúng 13 tầng. Vâng, lại là con số 13 xui xẻo kinh điển đấy. Và ngay từ lúc mới đào móng, nó đã bị bủa vây bởi hàng loạt các vụ tai nạn lao động chết người, như thể nó được xây trên một mảnh đất đã dính lời nguyền vậy. Những câu chuyện kỳ bí đó lan rộng khắp mọi nơi. Ngay tại tòa nhà ở Sài Gòn mà tôi vừa nhắc, có lời đồn rằng một pháp sư đã phải dùng thi thể của 4 trinh nữ chôn ở 4 góc để trấn yểm phong thủy.
Sau này, cư dân thề là thỉnh thoảng vẫn nghe thấy tiếng giày hành quân, tiếng ma quỷ thét gào và cả hình ảnh một lính Mỹ nắm tay cô bạn gái mờ ảo đi lại. Rồi khi chuyển cảnh vào rừng sâu, sự sợ hãi còn kỳ quái hơn nữa. Người dân tộc thiểu số địa phương thì cảnh báo lính Mỹ về những xác chết biết đi. Còn chính các binh lính thì truyền tai nhau về những cuộc chạm trán với vượn đá, những sinh vật có mắt đen, nanh dài và lớp da đạn bắn không hề hớn gì. Không khí lúc đó có thể nói là vô cùng ngột ngạt và đầy ám ảnh. Nào, phần 5, để quá khứ ngủ yên. Nãy giờ chúng ta đã đi qua bức tranh toàn cảnh về sự kinh hoàng của chiến tranh. Bây giờ, hãy cùng quay lại với người nông dân của chúng ta ở năm 1993 để xem làm thế nào ông ấy khép lại cơn ác mộng dai dẳng của đời mình. Hóa ra, đằng sau ánh mắt giận dữ của những linh hồn trong buổi sáng hôm đó không phải là ý định hù dọa ông. Khi suy ngẫm lại, người nông dân mới ngộ ra một điều cốt lõi. Những dự án san lấp, xây dựng gần đây trong làng, vô tình đã đào xới trúng khu vực phần mộ của vợ con ông. Lời giải đã rõ, những linh hồn ấy hiện về chỉ để cầu cứu vì nơi an nghỉ của họ bị xâm phạm. Ngay khi hiểu ra, ông đã lập tức quy tập hài cốt và tổ chức một buổi cải táng thật tử tế. Nhờ hành động đó, ông cuối cùng đã có thể để gia đình mình được yên nghỉ, khép lại vết thương lòng dai dẳng suốt 25 năm ròng rã. Việc người nông dân giải thoát cho gia đình mình và cả cho chính gánh nặng tâm lý của ông để lại cho chúng ta một trăn trở vô cùng sâu sắc. Ranh giới thực sự nằm ở đâu? Liệu những linh hồn ấy bị mắc kẹt trên dương gian theo đúng nghĩa đen, hay họ là hình bóng phản chiếu cho những vết thương khổng lồ, những tiếng vọng của một nỗi đau chưa thể nguôi ngoai mà cuộc chiến tranh đã để lại? Chắc chắn một điều, những bóng ma của quá khứ nhắc nhở chúng ta rằng có những nỗi đau quá lớn để thời gian có thể tự chữa lành nếu chúng ta không đối diện và xoa dịu nó. Cảm ơn các bạn đã đồng hành trong buổi tìm hiểu ngày hôm nay. Hẹn gặp lại các bạn trong những chủ đề tiếp theo.